Xin được kính chào quý vị khán giả và như chơi của cuộc chia ly số 115 xin phép được bắt đầu. Thưa quý vị, trong tháng này thì lượng thư mà khán giả gửi về hòm thư 005 bưu điện Trung tâm Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh đã tăng lên rất là nhiều. Và đặc biệt là những cái thư mà chia sẻ cảm xúc về chương trình thì lại còn nhiều hơn cả những thư đăng ký. Chúng tôi có lẽ là bởi vì là giáp Tết rồi ạ. Mà giáp Tết thì ai cũng muốn nghĩ về lòng nhân ái, về tình người, về gia đình. Và chúng tôi thật là cảm động khi mà khán giả đã nhận thấy rằng là Như Chưa Hề Cô Chia Ly không phải là chương trình về ly tán, mà Như Chưa Hề Cô Chia Ly là chương trình về tình người. Thưa quý vị, và những câu chuyện của chúng tôi sẽ kể trong 1 giờ phát sóng trực tiếp ngày hôm nay sẽ kể về những đứa trẻ và cho thấy là những đứa trẻ đi lạc sẽ không thể lớn lên để một ngày gặp được người thân ruột thịt của mình nếu như không có những người tốt cưu mang và giúp đỡ. Cô nghĩ là lúc đó cỡ 6-7 tuổi thì mình đoán vậy thôi, chứ thực tế mình cũng không biết là thời điểm em nhiêu tuổi. Nói chung là một buổi sáng cô ngủ dậy thì cô mở cửa ra thì cô thấy em Nhi nằm ở ngoài đó. Con ở đâu? Con ở đây, con tới đây. Sao con ngủ trước nhà? Ba mẹ con đâu? Nhà con ở đâu? Thì em Nhi có kể là ở dưới giường như vậy bị đánh, rồi bị như là ba bị tâm thần vậy đó. Rồi đi xe chuối từ đó đi lên trên chùa Việt Nam Ấn Tự, rồi đi làm cho mấy người bún bò rồi cà phê. Thì nó nói là nó không có nhớ đường về. Thì cô có hỏi là vậy con lên chỗ kho hàng cô ở không? Thì em Nhi nói dạ con đi. Cô nuôi bé Nhi là lúc đó cô chưa có gia đình nữa, chưa đám cưới, lúc đó cô mới có 20 mấy tuổi thôi. Nhưng mà nhà này là dạng nhà cha mẹ nên cô không thể nào cô cho em về ở, tại vì trên cô rất là nhiều cái gia đình. Hình như là từ lúc mà chưa lập gia đình đến lúc nhập gia đình, hình như cô gặp nó còn nhiều hơn gặp người nhà hoặc con cô nữa. Tại vì lý do là cái thời gian đó là mình chỉ ở buổi nhà, buổi chiều, tối gia đình thôi. Chứ sáng mở mắt ra 7 giờ sáng mình đã ở kho hàng rồi. Thật sự là mình có duyên, có nợ với cháu. Mỗi lần nhiều khi á, nó làm sai gì thì mình la đi, mình bực của mình la, mình nói chắc kiếp trước tao nợ mày hay mày nợ tao á. Thật sự nhiều khi mình thấy mình về nhà đi, mình có con có cái, cha mẹ này nọ, thật sự rất hạnh phúc. Mà thật sự bản thân của nó không cha không mẹ, tội lắm. Với lại giấy tờ bây giờ, hồi xưa nó còn nhỏ thì những cái giấy tờ đó nó không cần. Nhưng mà bây giờ năm nay cháu đã 20 mấy tuổi rồi, là khi cái tuổi đã 18 tuổi bắt buộc phải có chứng minh nhân dân. Mỗi lần mà đi về trễ cô nói là sáng nào cô cũng la hết. Cô la gì? Cô la cô sợ là giống như là lỡ mà nó ra đường rồi giấy tờ không có, rồi công an bắt nó, rồi mình không biết tìm nó ở đâu ra. Bởi vì cô thật sự từ lúc đó đến giờ là 5-7 năm nay thật sự là cô đi tìm cho cháu. Nó nói là hồi đến tháng 6 tháng 7 vừa rồi nè, là cô có lên trên trung tâm mà hỗ trợ pháp lý ngay Nguyễn Chí Phương á, là xin là làm giấy tờ cho cháu. Thì người ta nói khó mà làm lắm, tại vì cháu đã có khai sinh rồi nên không thể lập khai sinh lần thứ hai. Em không một tờ giấy gì lộn lưng. Thậm chí bây giờ em quen với bạn gái mà em muốn kết hôn bạn gái, cô hồi tháng 6 năm ngoái cô nói với bé gái đó là đám cưới. Thì bé gái đó mới nói với cô là tháng 6 năm nay đám cưới. Thì đến năm nay đến tháng 6 cô hỏi vậy chừng nào tụi con đám cưới để cô tổ chức đám cưới cho. Thì con bé gái đó nó không chịu, nó nói là chừng nào thằng bé có giấy tờ đi mới làm đám cưới. Chứ bây giờ nếu mà trường hợp mà đám cưới như vậy thì nếu mà sinh con ra thì con lại không có giấy tờ, không có mang họ cha đó. Em là nên bây giờ cũng mong là đài truyền hình VTV1 á, giúp cháu tìm được người thân. Phải nói là đài VTV1 này thật sự là rất kỳ diệu. Cháu đã trưởng thành rồi. Chị Oanh thì đã gửi thư lên cho chương trình. Trước hết là phải cảm ơn tấm lòng của chị Oanh dành cho An Nhiên đã. Dạ con cũng cảm ơn anh. Không có chị Oanh thì làm sao mà Nhi có thể được đến như thế này. Và chị Oanh đã kêu mang, sau đó chị Oanh lại khuyến khích Nhi đi tìm. Thế là vì sao mà chị lại quyết tâm phải tìm bằng được gia đình cho Nhi? Ai cũng vậy, ai cũng có một cái mái ấm gia đình, nhiều khi nó không cha không mẹ, rất tội nghiệp. Nói thì nói như vậy chứ tội nghiệp lắm. Thứ nhất, thứ hai nữa, cháu lớn năm nay 20 mấy tuổi mà cháu đâu có một giấy tờ gì đâu, không một tờ giấy luôn. Nhi là cũng không biết chữ đúng không?
Đúng. Dạ. Cho ảnh đi học mấy lần đó mà ảnh trốn luôn, mình không chịu học. Dạ. Vâng, thế Nhi có hay nhắc đến ba không? Có. Dạ có. Hay nhắc đến ba. Có Dạ. nhắc ba nhiều lắm. Dạ. Nhắc nhiều mà thương nhiều. Dạ. Vâng, cảm ơn chị. Và họ tên em là tên Phùng A Nhi. Nhà lúc em chuyển Đắk Lắk thì em còn ba với lại hai đứa em với đứa anh. Thì nghe cô em kể thì ba em hồi xưa bị tai nạn nghề nghiệp, kẹp 4 ngón tay vào cái máy giặt mà dép á, thì thiếu máu rồi vô bệnh viện bơm máu không có, hồi xưa đâu có máu gì đâu, giờ lúc tỉnh lúc không tỉnh. Chứ mẹ thì hồi lúc bỏ đi tụi em còn xíu đứa em út của em chạy ra đường khóc kêu bà toàn ngoài. Vậy là ba thì ở với bác là anh trai của ba trên thành phố Hồ Chí Minh. A Nhi và em gái về bên ngoại ở Sông Bé một thời gian, rồi tới với bên nội ở với cô và Dượng ở đâu đó gần Đồng Nai. Em nhớ là em ở với tùm lum hết á, giờ em mới về cô em ở. Lúc đó em cũng nhỏ quá, em cũng ham vui, em leo lên em ra em mua đồ cho ổng, như là nhớ nhất là mua có con mèo, là em ra em ngồi em coi đến chơi game, cái ổng té thì sao ổng đóng cửa ngồi sợ em mất công, sáng ổng quýnh được em ngồi đi thôi mất công, em để tiền trong giấy gói thuốc trong cái ống đũa á, rồi em đi bây giờ. Lúc đó cũng đi lên nửa đường thì hoặc là mấy anh giao thông anh khuyên chị về nhưng mà không dám về, trốn trong lùm ngủ rồi sáng đi bộ lụi vô vườn cao su đi lên đây. Cả ông xe chuối ông chạy ông đỡ ông đổ đu đủ với lại chuối với lại dưa hấu phụ lụm cái ông nói mày đi đâu đây giờ này bằng ba lên có sống kiếm sao cũng khác, nhưng mà ông thấy thương tôi đi, em cũng sống vòng vòng hết người này tới người kia chứ sau này mới lạc thứ quanh. Lúc đó thì biết sợ chưa? Không biết sợ chứ vậy là nhiều khi cũng sợ lắm nhưng không nói được đâu là gì, nó sợ rồi khóc hồi cũng hết. Em có nghĩ là lúc đó nếu mình không đi thì nó sẽ tốt hơn không? Lúc đó thì ngày không đi thì sợ bị quýnh cũng vậy. Nghĩ gì? Họ giờ nghĩ tới rồi nhiều khi họ ba giờ này còn sống không, nhiều khi ba còn khỏe không, nhiều khi em cũng không biết nữa chứ đầu đi nghĩ cũng vậy, nhưng mà cuộc sống em cũng là trôi chứ em nhiều khi em cũng không biết đâu. Con muốn gặp ba nhiều hơn nhiều tí nhưng mà đôi khi ba cũng tội nhiều lắm, Thương ba đúng không? nhớ nhiều. Bây giờ chị nghe nói là có người yêu rồi. Dạ. Thế rồi có dự tính gì không? Chưa tính dự tính nhưng mà đâu có giấy đâu dự tính, chứ không có giấy chứng minh mà đôi khi không có giấy tờ phức tạp gì chị. Thế là A Nhi là em nhớ cái địa danh ở Long Khánh đúng không? Dạ. Thế thì A Nhi đã đi xuống Long Khánh chưa? Đi tìm như thế nào? Dạ có, mà đi xe hồi đó là đi xe đò. Ừ. Lúc còn nhỏ thì lúc đi lạc thì em lên lại. Thì đi xuống dưới đấy có tìm thấy cái gì nó giống vậy không? Dạ không. Long Khánh hả? Sao lại nhớ là từ Long Khánh? Thì hồi lúc bà cô bà dắt ra chợ đó, lâu này có đi đâu mà nhớ ở Gọi là chợ Long Khánh. chợ Long Khánh. Ừ. Cô cách có mấy 9 cây gì nghe không thoáng vậy thôi. Đội tìm kiếm của Như Chị Hề của Chi Ly cũng tới Long Khánh và sau đó thì đi vòng Đồng Nai luôn, từ Dạ. Dầu Dây. Dạ. Có nhớ một cái hồ là hồ Trị An không? Có nhớ Định Quán không? Nào, bây giờ thử xem đội tìm kiếm Như Chị Hề của Chi Ly có tìm giỏi hơn A Nhi không nhé. Dạ. Đội viên tìm kiếm Thế Viễn đã nhiều lần trao đổi với A Nhi, giúp em nhớ lại nhiều thông tin nhất có thể hữu ích cho việc tìm kiếm.
A Nhi nhớ trước đây ba em có một thửa đất rất rộng. Khi ba phát bệnh và mẹ bỏ đi thì gia đình tan tác. Sau này A Nhi về Long Khánh tìm vì nhớ cái tên là Suối Mơ. Nhưng ở Long Khánh không có nơi nào có địa chí giống như là trong những ký ức nhỏ vụn của A Nhi. Như chị hệ của chị Ly đã quyết định đi tìm một tổ hợp gồm một bến phà trên hồ rộng và một trường tiểu học ngay cạnh bến phà. Hồ Trị An. Khu vực này thuộc xã Ngọc Định, huyện Định Quán. Ở thượng nguồn con sông Đồng Nai có bến phà 107. Trường tiểu học Liên Ngọc. A Nhi nhớ một cái tên là cô giáo Lục. Hiện tại bây giờ cô không dạy ở trường này nữa. Rồi họ đang bệnh có các đi để chút rồi gọi lại nha. Trường tiểu học Liên Ngọc thì hồi xưa là cô dạy đó từ năm 1993. Tức là em đó là tên Nhi, nhưng mà thay vì là có một em ruột của Nhi là tên Linh nữa, là con gái là tên Linh nữa. Hai anh em thường đưa nhau đi học, nhưng mà hoàn cảnh của hai em đó thì rất là tồi. Thay vì là quần áo thì không được là đầy đủ, rồi sách vở là không được đầy đủ gì. Gia đình thì ba thì hồi đó là hình như bị kiểu thần kinh, mẹ thì ở đâu cô không biết, không thấy, nhưng mà chỉ biết là cô lăn tàu là hình như là cô ruột hay là cô gì đó, bà con gì đó thôi. Cô lăn tàu, cô Nhi á. Mình là cô thôi, mà ở đây đâu chứ không phải nó ở đây đâu, bác nó gửi ở đây thôi, chỉ gửi chứ không phải mình đâu, đây là mình lãnh nuôi, mình đâu có quyền lãnh nuôi. Bác nó bán nhà của nó đi, bác nó đưa nó lên về nhà thành phố ở, cái là thấy chặt chội, đưa nó về gửi mình thôi chứ không phải là mình ấy nữa, hiểu không? Về ngày xưa anh với Cô ấy bán thuốc bắc, bây giờ cô ấy làm nước ngọt. đó cô ấy làm Đúng rồi. Bắc với Ở lại cái gì? người thầy Ở trong một thời gian với lại sống bánh cá. được mấy năm á, được mấy năm á. Đó là nhà cô Lang. Dạ cô Lan. Cô Phùng Sú Lang. Phùng Sú Lan. Thì đấy là nơi mà anh Nhi, chính là cái chỗ mà anh Nhi đã bỏ đi đấy và đi Dạ. lạc đó. Thế nhưng mà chắc là anh Nhi cũng không muốn về đấy lại, đúng không nào? Anh Nhi có một cái đồng tiền Dạ. và cái này thì nó gắn với một kỷ niệm như Dạ, thế nào? dạ. Thì lúc cái đó là mình sai hồi nhỏ thì ổng bắt em ăn cơm, không có bắt nhai, rồi không lại ngậm miệng hoài, trời không có. Vâng, và tóm lại đây nó là cái dấu vết của một cái đũa xuyên qua má. Dạ. Cái lúc đó thì anh Nhi sống với cả em Alim ở đó. Dạ. Thế kỷ niệm giữa hai Đứa anh em gái thì út. sao? Thì cũng thấy em cũng tội, nhưng mà nhiều khi em cũng biết làm sao với già, lúc nhau em cũng còn nhỏ quá. Rồi. Và sau đó thì em Alim được bác đưa lên trên thành phố. Dạ. Đứa chị dưới trên. Chị A Dính đưa lên Dạ. thành phố. Lúc ở trên sông Bé về chị nó lên trước vậy. Dạ. Lúc có thằng anh em nữa mà em. Vậy là 4 anh em. Dạ. Và lúc thì chỉ có mình em ở lại với cả cô Lan thôi. Dạ. Lúc em có muốn đi lên nhà bác không? Lúc đó thì cũng ở với ổng cũng được, mà lúc cũng ham chơi quá thì Là bỏ đi. Lo Bỏ đi, ngồi con nghĩ là sẽ lên nhà bác để tìm không? Dạ thì không, lớp cũng có nghĩ nhưng mà có sợ bị quýnh không dám về. Và tóm lại là bác của A Nhi tên là bác Cún. Dạ. Bác Phùng A Cún. Và bác Cún thì mất rồi. Dạ. Nhưng mà vẫn còn bác gái. Nhà bác Cún vẫn ở nguyên chỗ cũ, nhưng bác đã mất, chỉ còn gặp được vợ của bác. Anh Nhi là cháu của tôi thôi. Cháu chồng á, hồi trước chắc nó về đây chơi vài bữa nó đi về nó ở với cô Lan. Sau giờ vài bữa tôi đi khoảng được 1 tháng không nhiêu á, tôi với ổng đi tính đón nó về đây ở, mà cô Lan không cho. Sau nó suy nghĩ theo sau thời gian mấy nó đi đâu mất tiêu lạc ở đâu không biết nữa. Đó vậy đó. Anh của anh Nhi cũng không mát vậy á, không được tỉnh táo đâu, cái đầu óc á. Tôi chết là thôi, cho nó đi đâu đi cho bà sống.
Thành nó ở đây 30 mấy năm ở dưới tôi á. Còn ba nó thì vì ba nội chết rồi, ở đây cũng ở đây 10 mấy 20 năm rồi. Bây giờ mình bỏ đâu có ai lãnh đâu, ai chịu lãnh, chả có ai chịu lãnh đâu, phải không? Ba của anh Nhia giờ mê nhiều hơn tình. Nhưng ra đường gặp đứa bé trai, ông vẫn thường ôm lấy và gọi Nhia chầy à, Nhia chầy à. Ông mê mà ông vẫn nhớ anh Nhia nhiều lắm đó. Còn người em gái sau của anh Nhia là A Dính, Nhia có nhớ không? Người ta đồn anh Nhia đi lạc, đã chết mất rồi, nhưng A Dính thì nhất định không chịu. Bao nhiêu lần kiểm tra dân số là bấy nhiêu lần A Dính kiên quyết không cho ai được xóa tên của A Nhia trong cuốn hộ khẩu. Còn hai người em gái của Nhiên. Hai người em gái, một người đi lấy chồng Trung Quốc rồi, một người đi tiệm quán ở rồi. Nó đi nhảy lầu á, nó té, nhảy lầu chạy lầu xuống, té què giò rồi. Chúng tôi biết nơi A Lình nương náu là nhờ cô giáo Lộc. Cô tình cờ đã gặp lại người học trò cũ ở Tịnh Xá Biểu Sơn. Em là em của anh Nhi. À dạ ha. Người cũng mong muốn gặp anh lắm, anh rất là mười mấy năm không gặp rồi. Vài tuổi mẹ bỏ đi, lớn lên một chút bị dâm ô. 20 tuổi đồng ý lấy chồng Đài Loan để có 20 triệu phụ nuôi ba. 22 tuổi bị trả về, không nơi nương tựa, nhảy lầu. 25 tuổi vào sống trong khu dưỡng lão. A Lình cũng tỉnh mà cũng mê. Có lẽ mê là cơ chế tự vệ để quên đi những trà đạp mà em đã phải chịu, để chỉ nhớ về tình thương và lòng biết ơn. Không một ai tử tế với em mà em quên. Không một việc gì cần lo cho gia đình mà em bỏ sót. Ba mới làm giấy chứng minh đây, em mới dắt ba về làm giấy chứng minh nè. Hình của ba nè. Anh em lớn hơn mấy tuổi và em thì 7-8 tuổi mà nấu cám heo hồi nhỏ, hai anh em hay nấu cám heo cho heo ăn. Đi học lúc nào cũng dơ giấy hết á. Cô giáo lớp 1 á, cổ còn dắt hai anh em vô trong trường á, vô nhà cổ á, lấy gáo nước á, xối sạch rồi mặc đồ lại đi học. Em cũng mong mỏi gặp anh Nhi lắm. Nếu mà gặp lại á, thì em cũng nhắn với ảnh á, là gặp lại em cũng mong có người anh dạy bảo chia sẻ với em thôi. Thì giờ em tàn tật em cũng không có nhờ vả gì nhiều. Chùa Sơn này cũng nuôi em rồi. Tháng qua mau, Bây giờ đi gặp người mãi nơi đâu, gia đình nhé. Em nhìn những này, phương nào cả nhà giữ chứng minh nhân dân, giấy khai sinh của em này. tiệm những đêm thâu. Dạ, chắc là phải cho được đoàn tụ ngay bây giờ đấy chứ ạ. Hộ khẩu có tên em này. Chợt đến Mọi người giữ hết đấy. Không ai muốn tin là em đi đâu. cuộc chia ly, bao tháng năm mòn mỏi trong ngóng, ước mơ về thời gian ngừng lại, vòng tay vương ôm những cuộc đời. Ba đâu rồi? Có những chiều lòng trong ký ức, đâu bóng quê mẹ Ba. hát ru hơi, khói sương đời rồi. Nhi chày này. Nhi chày đây, Nhi chày đây. Con bà. Nhi chày đây nè. Nước mắt này xin dành cho nhau, như thác xanh tràn nguồn hạnh phúc, nhờ những chiều ngồi mơ quê nhà, dòng sông xưa ký ức mênh mông, như cánh diều chiều thu thấu. Đây bắt ăn cuốn. Tiếng kêu đò vút dây đây đời gái hạnh phúc trăm năm. Còn gì là em mẹ được Như chưa hề chia ly. Nước mắt này xin dành cho nhau,
Mua giống mới nuôi rồi nhỏ giờ. Chắc là mọi người đều còn nhớ là cái thăm khám của anh Ia cũng như là của cô Anh. Và đã chung anh Ia là có được giấy tờ để cho anh Ia được có thể bác quân đình đông còn á, bác cũng đâu có cho về đâu. Thế và Con đâu có biết đưa đó, cho con anh đi Ia đấy, tức là con quyền còn hộ nhỏ khẩu đó, con nhờ A Dính, đánh đâu có chịu cho nhờ đi em đâu. A Lìm mà vẫn còn nguyên tên của anh Ia ở đấy, đánh mà tên là Phùng A Sầu. Và thường thì như chị ở cô Chi Ly vẫn hay làm những cái giấy xác minh và xác minh để mà chứng minh cái dựng gọi là nhân thân và cái danh tính của những người được tìm thấy. Thì đây chúng tôi đã làm một cái giấy để xác nhận cho anh Ia cái tên là Phùng A Sầu để gửi cho công an Định Quán. Hồi đó còn bác quân đi lên đó nó hoài nó không cho. Một lần nữa xin được chúc mừng anh Ia nhé. Cô Anh này. Kính thưa quý vị, việc đi làm chứng minh nhân dân, thậm chí là điều chỉnh hộ khẩu như trường hợp anh Ia và nhiều việc khác mà trước đây người dân thường bị hành là chính, thì nay đã được giải tỏa và trở nên tiện lợi rất nhiều cho người dân nhờ một quyết định của Thủ tướng Chính phủ, đó là quyết định số 45 thưa quý vị. 87. Công cuộc cải cách hành chính mạnh mẽ ở nước ta đã đưa tới 90% các thủ tục hành chính lên mạng. Tuy nhiên, lượng thực hiện trực tuyến mới chỉ đạt chưa tới 1/10. Vấn đề là ở chỗ, người dân cần được đáp ứng nhu cầu về hành chính một cách thuận tiện, chắc chắn và không có tiêu cực. Khi có đủ các điều kiện mà thủ tục yêu cầu, người dân chỉ cần chuyển hồ sơ tới điểm gần nhất trong số 13.000 điểm của Bưu điện Việt Nam và chờ từ 1 tới tối đa là 5 ngày tùy tính chất của thủ tục để nhận kết quả tại nhà. Đây là một bước đột phá mà quyết định số 45 Thủ tướng Chính phủ năm 2016 đã mở ra trong quá trình cải cách hành chính công ở nước ta. Quyết định này có cơ sở là hoạt động công ích rất hiệu quả của mạng lưới bưu điện trong suốt 10 năm từ chuyển phát hồ sơ và lệ phí xét tuyển cao đẳng đại học. Nhiều năm thực hiện chi trả bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội, lương hưu, v.v. Vừa chính xác, an toàn lại vừa tiết kiệm cho xã hội mỗi năm hàng ngàn tỷ đồng chi phí. Muốn trích lục hộ khẩu cho con đi học, thay vì phải bỏ việc từ nơi tạm trú về tận quê quán để xin, nay chỉ cần ghé điểm bưu điện gần nhất để đăng ký rồi nhận kết quả nhanh chóng. Lúc trước chị làm thì ông xã chị ảnh chạy tới chạy lui hoài, chị thấy nó mất thời gian quá đi. Thay vì đến kho bạc để nộp phạt lỗi giao thông rồi quay lại cơ quan cảnh sát nhận lại giấy tờ xe, tài xế chỉ cần ghé vào bưu điện là hoàn thành thủ tục không phiền hà. Thì trong vòng 10-15 phút là xong. Những việc khó trước đây, đi làm các thủ tục hành chính đổi bằng lái xe, lấy lý lịch tư pháp, đổi hộ chiếu, làm chứng minh nhân dân, lấy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, giải quyết chế độ thai sản, thất nghiệp, v.v. Nay đều có thể thực hiện, không bận tâm tại điểm bưu điện gần nhất. Cảm thấy rất là tiện lợi bởi vì là có thể tranh thủ sau giờ làm nhưng bưu điện vẫn còn mở cửa. Sau 1 năm thực hiện quyết định của Chính phủ, hiện đã có 22 bộ ngành cùng 62 tỉnh và thành phố đã công bố công khai danh mục thủ tục hành chính được thực hiện qua bưu chính công ích. Gần 10 triệu ca thủ tục hành chính đã được tiến hành qua bưu điện trong vòng 1 năm qua, tiết kiệm cho những người thụ hưởng biết bao nhiêu là công sức, tiền bạc, thời gian và trí não. Vấn đề là hoạt động bưu chính công ích này còn có giá trị đột phá cho xã hội hơn nữa khi người dân biết sử dụng thay vì tìm đến các cơ quan hành chính để xin. Và khi các cơ quan công quyền mở rộng phạm vi các thủ tục hành chính được cung cấp nhờ mạng lưới bưu chính công ích. Lên tới đó gặp chị Cúc, có chị Giác về nhà chị là cô như chị nuôi luôn, tới sinh đẻ thằng này gần được 3 tuổi rồi mới đi. Thì tôi đem tôi nuôi, khi mà sinh đẻ là tôi hết, mà chỉ có thêm một con lợn nữa, một đứa con nữa là tôi nuôi hết. Mà tôi không cho chị đi mua, mà chị đòi bỏ cho tôi không cho. Tôi nói để tôi nuôi bất cứ cái con cái thằng. Nếu sau này á, mà chị có sức thì tôi cho chị đem về nuôi, mà chị không có sức là tôi nuôi hết. Chứ tôi không cho chị là phá thai hay là tôi không cho chị là cho họ.
Thưa quý vị, người mà nhờ có bà Cúc bảo vệ và cưu mang thì mới được ra đời chính là anh Lâm đang ngồi cạnh Hồng Phúc đây. Xin được chào anh Lâm ạ. Và anh Lâm cũng đã gửi một cái bức thư rất là dài, thưa quý vị. Đăng ký tìm cha là Bùi Ngô và các anh chị là Nhung, Quý, Ngọc, Hương Vân. Em xin mời anh sẽ chia sẻ về trường hợp của mình ạ. Dạ, tôi đi tìm cha là Bùi Ngô. Dạ. Và các anh chị Nhung, Quý, Ngọc, Hương Vân. Còn trước năm 1975 thì cha tôi làm ở nhà viễn thông ở Cẩm Hà, Hội An. Thì khoảng năm 1970 thì mẹ tôi tản cư vào Cẩm Hà, Hội An và gặp ba tôi và sinh ra tôi. Thì khoảng năm 1972-73 gì đó thì vì lo sợ mẹ lớn bắt tôi đi nên mẹ tôi đó ẵm tôi đi tới bây giờ. Lúc đó thì anh khoảng 2-3 tuổi và cái câu chuyện này thì sau này anh mới được nghe mọi người kể lại đúng không ạ? Nghe bố mẹ nuôi vợ ông Vũ Công Cúc. Dạ vâng. Và bây giờ thì xin mời anh Lâm cùng với tất cả quý vị hãy cùng theo dõi lại đoạn video được gửi cho Như Chơi của cuộc chia ly và đoán xem họ là những ai nhé. Mời quý vị cùng theo dõi. Mới nhớ cái hồi xưa đó, dì ba hồi còn ở Việt Nam đó có sanh cho ba một cái thằng con trai phải không? Thằng bé nó dễ thương lắm phải không má? Ừ. Rồi sao nữa mới nhớ gì về thằng bé đó không? Ừ. Cái lúc má nằm ở ngủ trưa đó. Nó rầy nó quạt rồi. Ở đây nó quạt. Rồi sao nữa? Và hỏi chi cái vụ đó vậy? Không, tự nhiên con nhớ tới nó, cái con hỏi má để con biết vậy đó mà. Đẹp trai lắm, y hệt anh Quý. Vậy hả? Và theo anh Lâm thì đó là ai ạ? Bắt em bé về nhà để má nuôi. Anh nhận ra là ai ạ? Nhưng mà vì chắc anh không nhận ra được đâu. Anh không nhận ra được. Hồi 3 tuổi thì anh rất là dễ thương và được gia đình mình rất là yêu quý. Anh tiếp tục theo dõi xem là ai nhé. Nếu anh không nhận ra được đây là ai. Vì vậy má thương nó cũng hay cho bấm. Hồi trưa nó ngủ ở nhà đó nó đến nó quạt, trưa nào nó đến nó quạt. Nó dễ thương. Đang ngủ giật mình mát mở mắt ra nó đứng đấy rồi nó quạt. Sau khi anh Lâm ra đời, ông Ngô đã dẫn các con lớn vào Sài Gòn. Chỉ còn bà Vũ Thị Liên là ở lại Hội An tiếp tục buôn bán. Từ giận sang thương, bà Liên thương cậu bé 3 tuổi đến mức định nhờ người bạn qua bên kia đường nói chuyện với mẹ của Lâm để dẫn Lâm vào Sài Gòn sống cùng gia đình lớn. Nhưng mẹ anh Lâm, bà Kỷ, tuy nghèo, làm nghề giúp việc, nhất định không chịu mà đưa đứa con bỏ đi luôn. Tới năm 86, gia đình ông Ngô được người con gái đầu là chị Lệ Nhung bảo lãnh sang Australia. Hello Lâm, chị là chị Vân nè. Chị rất là vui mừng khi tìm được em đó. Anh là Bùi Văn Ngọc, đây là vợ của anh. Hằng. Đây là con trai lớn của anh. Việt. Rồi đây là con gái của anh. Vi. Cho chị kính gửi lời thăm dì ba. Tuy chị chưa có gặp mặt em lần nào hết, nhưng mà chị qua mẹ của chị nói rằng là chị còn có một cái thằng em trai bé bỏng mà đẹp trai dễ thương. Khi mà qua bên đây cũng vậy, lúc nào chị cũng nghĩ tới em hết, cũng nhớ tới em. Mà chị thường nói với lại chị Nhung á, là hay về Việt Nam chơi á, thì có đi Đà Nẵng gì á, kiếm em. Lần đầu tiên thấy hình của con giống như anh Quý và cũng có nét giống ba xúc động vô cùng. Ba nghĩ rằng là ba rất có lỗi với con vì trong thời gian dài như vậy ba không chăm sóc được con. Mà tất cả những cái tấm lòng của ba là bây giờ là ba gửi cho con mà rất là thương con. Dạ, thế là gia đình mình từ Australia về là được mấy người ạ? Được ba anh chị em, còn chị Nhung á, phải ở lại để chăm sóc cho ba má, thành ra không có về được. Mà ba má bây giờ cũng cao tuổi rồi, như ba nói thì là bây giờ thì chưa về được. Mong sẽ gặp lại con trai ở bên kia đúng không ạ? Dạ, đúng thế rồi. Vâng, thế là lúc nãy là chúng ta đã biết rồi đấy. Dạ. Có thể rằng là vâng, có thể đây là những người ruột thịt của nhau, nhưng mà bây giờ muốn để cho chắc chắn ạ thì chúng mời các anh các chị xem tiếp nhé, thử xem cái câu chuyện ở đây nó như thế nào, câu chuyện của anh Lâm như thế nào, và các anh chị sẽ còn gặp những người quen nữa ạ.
nuôi thì lúc trước thì nuôi cũng nhiều, 10 mấy 20 con, nhưng mà sau này đi làm riết là không ai chăm, mà anh lúc này còn lại cỡ 10 con. Tôi vào đây thì năm 80 thì vô lúc đó cũng cực lắm. Vô lúc đó đi rừng còn nhỏ nhỏ chứ còn đi rừng đốn củi đốn đồ, nói chung là cuộc sống lúc đó đi theo cái dạng kinh tế mới á. Lúc đó mới có 12 13 tuổi à. Lập gia đình năm 90 là 91 là sanh thằng lớn, là thằng thứ hai là thằng út là sanh năm 97. Thằng lớn thì có vợ có con rồi, có cháu nội rồi. Con chỉ có mong mỏi là được gặp ba với anh chị để mà con có cái nguồn cội để con quay về thôi. Còn con không có cầu mong cái chuyện nào khác nữa. Nói chung là tôi cũng mơ hồ, tôi không có một cái gọi là cái khái niệm mà một cái ký ức gì về ông già hết á. Chẳng qua là mình sống thì phải có cái cội nguồn để cho sau này con cái mình nó có một cái nguồn gốc để mà nó với tổ tiên ông bà thôi. Mình thì tự lực tánh sanh được, vì có ông thì mình là hãnh diện với người ta hơn, có một cái chỗ dựa tinh thần. Mẹ có bao giờ nhắc về ba không? Mẹ thì cũng nói chung bả cũng giấu kín cái chuyện này trong lòng bả cũng. Mọi thông tin anh Lâm được biết về người cha là nhờ ông bà Cúc kể lại. Mà mẹ con anh cũng mới gặp lại gia đình ân nhân này cách đây có chục năm thôi, một cách rất tình cờ. Ông bà Cúc cũng định cư ở Bà Rịa Vũng Tàu, cách nhà mẹ con anh Lâm có 30 cây số. Hồi nó chu bà nó hoàn cảnh bà hồi nó mà không gặp vợ chồng cốt bà mẹ con bà chẳng biết sống là sao. Bà nói thiệt con nó đòi bà khổ, đừng cái đứa nào hỏi to là nó khác. Bây giờ chương trình làm sao mà giúp đỡ cho bà tìm ra được hơi đứa trong nội sau này nó để đàn hay mà nó biết cái gốc đó của nó có tội nghiệp nó chứ còn bà. Các anh chị ở Australia về hôm nay sẽ bất ngờ vì gặp lại những người bạn thơ ấu đấy. Là không, mà nhà nó là hồi xưa cô hay chơi với con Hương á, kêu là chị chắc Hương lớn hơn hay là hai đứa cứ chạy, trưa ổng ngủ là hai đứa cứ giỡn chạy tới cái ấp, trời bắt ổng bắt úp mặt vô tường, hai bà úp mặt vô tường, một khi nào ổng ngủ dậy mới được đi. Hai chị em chở đi gọi quý tội lắm, cứ đi hái cái trứng cá, trái trứng cá cái về cho mà chị thì hay xuống nhà bác Ngô, chị lớn mà xuống là có anh Ngọng như con Hương là lần sau đó Hương này nữa. Như chưa bao giờ có cuộc chia ly, dẫu rằng bao ngày tương đành biệt ly, mẹ đi tìm con trên rừng dưới biển, con đi tìm chị đi tìm em, sương trắng mai đầu, người yêu đi tìm nhau, phải hết buổi Chị biết mặt em nhưng mà chị vẫn thương không, vẫn nhớ là mình có những đứa em để cho mình ba người nhớ chị Lượng mới nhớ chứ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Thưa quý vị, và nhân dịp đoàn tụ này thì gia đình ông Ngô còn có nguyện vọng là nhờ như cha của cuộc chia ly thông báo tìm kiếm người con trai là Bùi Văn Quý, con trai thứ của ông Ngô và bà Liên. Năm 1978 thì ông Quý theo thuyền đi vượt biên rồi mất tích. Quý vị nào từng biết về hành trình có ông Bùi Văn Quý còn có tên là Nguyễn Anh Tuấn tham gia, xin hãy cho gia đình được biết thông qua tổng đài của chúng tôi là 028 6264 7777. Xin được cảm ơn quý vị. Còn tiếp theo đây chúng ta sẽ cùng đến với một số trường hợp mà như cha của cuộc chia ly. Mong nhận được thông tin mách bảo từ quý vị khán giả đang theo dõi chương trình. Ray là nơi tiếp giáp giữa tỉnh Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu. Thành không nhớ tên mẹ, nhưng anh còn nhớ tên chị là Hồng, khi đó đã đi lấy chồng và sinh con tại dốc Xuân Lộc. Ngoài ra, còn có hai anh trai thường gọi là anh Châu và anh Cọp. Ba của Thành tên là Quốc, làm nghề bắt le le vịt trời. Ông có một người vợ lớn tên là Dùng, có 6 người con, trong đó có một người tên là Đức. Năm 1995, khi Thành đang học lớp 1,
ba đến trường bắt Thành đưa về sống ở nhà má lớn. Được một thời gian ngắn, Thành bị anh trai đánh, hoảng sợ quá bỏ nhà ra đi rồi thất lạc đến bây giờ. Còn mẹ, chị Hồng, anh Châu, anh Cọp thì chương trình vẫn chưa tìm được manh mối nào. Nghe nói mẹ anh theo đạo Công giáo, quê gốc ở Trà Cổ, Trảng Bom và từng làm nghề buôn đậu bắp. Rất mong người mẹ cùng các anh chị Hồng, Châu, Cọp nhận được tin này và liên hệ với chương trình. Hà Nội có một chợ đầu mối chuyên bán gia cầm làm sẵn. Thịt gà, thịt vịt từ đây được đưa về các chợ nhỏ và các quán ăn. Ít người để ý, nhưng gà Việt cung cấp cho Hà Nội hầu hết là đi từ chợ gia cầm lớn nhất miền Bắc, nằm tại Thường Tín. Chợ này ra đời đã khai sinh ra một nghề mới cho người dân nhiều làng ven chợ, nghề mổ gia cầm. Vợ chồng anh Sơn chị Dung cứ 4 giờ sáng lại chở nhau đi 30 cây số đến chợ, bán 2 tiếng lại về. Nghề này thay cho cái nghề thợ hồ vất vả trước đây. Anh chị đã xây được nhà to trên đất mà cha mẹ nuôi để lại. Người đàn ông 43 tuổi này thì có thể tự đoán là mình 43 tuổi. Anh ấy tên là Sơn, và Sơn là cái tên mà anh nhớ chắc là từ bé đã có tên như vậy rồi. Anh nhớ là mình đột nhiên bị lạc vào giữa người đời vào lúc anh khoảng 5 tuổi, mới có 5 tuổi đấy ạ. Vâng, và anh ấy thất lạc là cách đây là 38 năm, nhưng mà tới tháng 4 năm ngoái thì chúng tôi đột nhiên là nhận được một lúc là 4 lá thư của anh ấy. Sang chờ chị chờ đợi, chị bảo chờ đợi lâu lắm. Khá nhiều người tìm đến với Như Chia Hệ của cuộc chia ly để nhờ tìm thân nhân sau khi đã ê chề với những thầy bà ngoại cảm. Trường hợp của anh Sơn thì rất bi hài. Nghe lời cậu Liên ở Hải Dương, lòng thành đến nhận một người mãi trên Phú Thọ làm mẹ, mà bà ấy khăng khăng không nhận vì bà ấy có mất đứa con nào đâu. Em vào tận nhà ngồi nói chuyện, bà đấy cũng nghèo, không có đâu. Cái thằng con trai nó học lớp 9, ông người bà cũng không nhận em. Bà bảo có lên đây cũng không nhận. Thế này em bảo này thì chẳng không phải rồi. Thế là bà cũng không thất lạc người con nào đúng không? Không. Thế tức là người ta chỉ vậy đúng không? Cậu Liên cậu nói rồi chưa ra khỏi ngõ rồi có người nọ mà nên tận đấy em còn gọi điện em bảo cậu ơi con tìm được người nhà rồi, cậu cho con xem có phải không? Cậu bảo đúng rồi đấy mà còn đi tìm ở đâu nữa. Em về em bảo vô lý, một đằng là anh bây giờ lại cứ bảo là em thì không bao giờ đúng được. Em đợt đấy là cũng không có, đi bán cả xào ruộng đi. Thôi đấy anh cứ đi tìm thì anh cứ kể cả đấy chưa có thì anh cứ bán ruộng đi. Vợ chồng nhà em thì sống thì hai vợ chồng lấy nhau cũng chả có gì ạ. Tiền không có. Thế là anh bán ruộng đi để anh đi tìm thì thôi em cũng đồng ý để anh đi tìm gia đình cho đỡ tuổi thân ạ. Thế là bán xào ruộng đi. Hết luôn là về luôn. Vâng. Sau lần ấy, phải hơn 1 năm, anh Sơn mới quên được chuyện làm anh bị tổn thương sâu sắc này đi. Hai vợ chồng đều chỉ học đến lớp 5 nên anh Sơn nhờ cô em dâu liên tục viết thư nhờ chương trình tìm kiếm. Chuyện là quãng 38 năm trước, Sơn mới chừng 5 tuổi ở nhà bà nội Thu cùng với anh trai và một đứa em gái nhỏ. Một hôm, anh Hải rủ Sơn xuống cano trước nhà đi lên thị xã, lên tàu hỏa rồi lang thang trên đó chừng 1 tháng. Rồi anh Hải gửi Sơn lại cho một bà bán chè xanh tại ga Việt Trì. Ở được 1 năm, nhớ anh quá, Sơn lại bỏ ra ga, chờ mãi mà anh Hải không quay lại. Sơn chấp nhận làm con nuôi của bà Nhần, người Thường Tín. Vợ anh Sơn cũng người làng,
hai vợ chồng tay trắng làm nên, gia đình có nếp có tẻ thật hạnh phúc. Chúng tôi nói với Sơn rằng thất lạc mà được như thế này là may mắn đấy. Họ hàng hai bên nuôi, bên vợ, đến hàng xóm láng giềng đều yêu mến và quan tâm đến ước nguyện đi tìm gia đình của anh Sơn. Anh bảo mình phải sống sao để không ai nói mình là con nuôi. Năm nay cũng tầm hơn 40 tuổi đời rồi, còn thì đi đâu chị ạ. Bây giờ thân lạc mấy chục năm không biết mặt bố mẹ đẻ thì ai mà chả sốt ruột được chị. Phá lệ, chúng tôi đưa cho vợ chồng Sơn xem chiếc ảnh của gia đình ruột mà chúng tôi đã kết nối được. Thật là thương. Từ hôm đó đến nay, vợ chồng Sơn mất ngủ. Để cho em gặp bố mẹ em trước Tết này được không? Chị ấy giúp với em. Sao mà nóng ruột thế à? Nhiều gia đình khác người ta cũng nóng ruột lắm. Ý là bây giờ nhìn thấy rồi lại càng mong. Nhưng mà bây giờ không gặp thì tôi gặp, bây giờ nhìn thấy rồi ai mà chẳng muốn, chỉ muốn gặp bên cạnh luôn. Quê của Sơn là chỉ cách chỗ Thường Tín đó là chỉ có 20 cây không thôi. Thế em đoán là ở đâu? Nhưng mà chị sai, cách 40 cây cơ. Nó ở Bình Lục, Hà Nam. Bây giờ thử xem nhé. Em phải nhìn xem. Quê là ở xã Bình Nghĩa, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam. Nhà thì ở bên chợ, là gọi là chợ sông, đấy ở ria sông luôn. Nhà cũng nhà xây nhưng mà kiểu ngoài Bắc đây là xây bình thường thôi. Nhà có 4 gian, thì hai bên là hai cái buồng, còn giữa là nhà ngoài, thì bên cạnh là có bếp, thế thôi. Ria ở ngoài cổng là có cái cầu ao đá là xây gần 10 bậc là xuống sông luôn. Ria chợ mà, thì là đấy nó có cái bến cano mà, thì là đi thị xã, còn là đi ra chợ thì khoảng 15-20 mét thôi, nhà ngay ria chợ. Hà Nội thì là thường ở ngoài ta gọi là bà Thu, gọi tên ông thôi, ngoài Bắc thì cứ đi lấy chồng là gọi tên chồng. Bà mất năm nay là hơn 3 năm rồi. Chỗ nhà thờ đấy thì cũng xây lại rồi. Chỗ bậc cầu thang đá thì không còn nữa. Bến cano bây giờ người ta không hoạt động nữa. Chợ thì vẫn còn ở đó, nhưng mà không còn ai người nhà của em ở đó cả. Vậy thì theo như Sơn thì ai là người đã cho mình biết cái chuyện này nào? Chị thì em chẳng biết gì. Đây là do em nghĩ là từ bé tới giờ em ở với cả bà nội, cho nên với cả anh trai này, cho nên em nhớ như in. Bố mẹ thì em có được gặp đâu. Nào em nhìn đi. Bố mẹ đã tìm tiền mới vào. Lúc đấy hai anh em tôi đi á thì có khoác một cái giỏ, trong đấy có mấy bộ áo thôi. Còn em nó mặc quần dài, còn tôi thì quần đùi, chân cũng đi dép, quần áo thì cũng không được lành lặn mấy. Buổi sáng thì bà đi chợ thì thấy nhà thì khổ quá, thế là thì hai anh em tôi bắt đầu là dẫn nhau đi lên cano đi thôi. Mà chủ yếu là đi tìm bố mẹ, nhưng mà cũng không biết bố mẹ giờ ở đâu, biết không? Thế nên hai anh em tôi nào đi bụi đời. Không đi lên cano thì đi thẳng vào Phủ Lý đầu là ra bến xe lửa hay tàu á, là cứ đi nhảy tàu đi với vật vã thôi. Hai anh em ngủ ở cái toa tàu đúng không? Nhưng mà cái lối lên nó xuống á, thì đồ đạc thì để hai anh em ngủ quên, thì nó lấy hết đồ đi. Thì kêu thằng em đó là nằm đấy đi. Thì đâu có thất lạc cái chừng mấy ngày á, thì tự nhiên đang ngồi trên cửa tàu lên xuống là thì nhìn thấy thằng em nó nhảy xuống. Thì từ lúc đó hai anh em đầu lại bám vào nhau để xin ăn sống. Rồi cứ lúc lên mập hai bà buôn bán thì bà kêu thôi giờ mỗi người nuôi một người. Thì là tôi ở ga dưới, còn thằng em ở ga trên ga Việt Trì, còn ga dưới ga gì tôi không biết. Tôi cũng nói, tôi bảo thôi giờ thì gia đình hoàn cảnh vậy thì giờ phải chịu thôi em ạ. Thì lúc đấy nó nhỏ, nó cũng chỉ biết gật thôi, dạ thôi, nó biết cái gì. Mình lúc đấy cũng 13-14 tuổi rồi mình còn không nói chút.
Người kia bây giờ khó khăn quá thì mỗi người ở một chỗ thì lâu lâu thì anh em thì người ta hứa là cho để gặp mặt thăm nhau biết không, nhưng mà có cho gặp mặt thăm đâu, tại vì hai ga đấy nó cũng cách nhau có ba mấy chục cây số đâu. Ở một thời gian với bà bán hoa quả, Hải xin đi gặp em. Xuống ga Việt Trì lang thang chục ngày rồi không biết tìm thế nào tiếp, Hải lại đi bụi trên các chuyến tàu. Cho đến một hôm, một người họ hàng tình cờ nhìn thấy, thuyết phục Hải đi theo, rồi gọi bố mẹ Hải đến đón về. Tôi nói chung là tôi rất mừng, nói chung cũng cảm ơn chương trình. Thì trước sau thì anh em cũng gặp cả nhau, thì tôi chỉ khuyên nó rồi anh em rồi sai lầm này kia, rồi bây giờ lớn hết rồi, nhà cửa có rồi đúng không? Thì em thích ở đâu thì ở ngoài đấy cũng được, thay vô này ở với bố mẹ anh chị cũng được. Nhà đây trên nhà trên này vẫn còn rộng mênh mông, nhà trên đâu ai ở đâu. Nó rồi chỉ nói vậy thôi, thì mong em tha thứ cho anh. Nên bây giờ tôi chả yêu cầu thì bây giờ gặp được em thì mừng, nhắn em mừng nếu gặp được thì giờ vào để ở, nếu không ở được thì thôi, quyết định của nó thôi, chả biết nói gì hơn, chỉ chờ chương trình thôi, còn mong được ngày được gặp em thôi. Và khi theo dõi thì cô chú có nhận ra con trai của mình anh Sơn không ạ? Bây giờ mới nhận ra. Lúc đó thì cô em ở ngoài Bắc gọi cho cô ruột ở trong này, sau đó cô ruột ở trong này gọi lên cho thằng em út em, báo là tìm được anh Sơn rồi, đăng ở trên TV á, như trên của cuộc chia ly số 113 á, thì em mới mở TV lên em coi, rồi sau đó em dẫn cả nhà ra coi. Anh nhớ tên bà nội là Thu, bố là Hùng, người anh trai là Hải, hơn anh chừng 5 tuổi. Cô em báo là nhà em là MTV là chắc chắn là 100% là như vậy rồi, tại vì tất cả mọi thứ đều trùng khớp, không có sai gì hết. Mẹ em cũng nói mà là có một người ăn bị thất lạc ở ngoài Bắc, nhưng mà lâu rồi, lúc đó em còn chưa đẻ cơ. Đi làm ca rồi tối đi sáng về mà đang lúc 11, 12 giờ đêm ấy, là lúc mới vào ca đang làm rồi tự nhiên em Úc nó gọi điện, cứ tưởng là nhà có chuyện gì, thế gọi điện bảo chị ơi chị, nhà mình tìm được anh Sơn rồi. Trời ơi lúc đó mừng quá trời, đêm làm không được mà khoe quá trời người trong truyền ấy. Là cả đêm hôm đó nhà em đâu có ai ngủ đâu, cả ngoài Bắc cũng vậy, cô ở dưới Biên Hòa cũng vậy, cả đêm không ai ngủ đến sáng, chỉ mong đến sáng để gọi đến chương trình. Ngày xưa là khi mà đi hai vợ chồng cô á đi buôn bán rồi giao con lại cho bà nội nuôi, thì có khi nào nghĩ là con mình sẽ ra đi như vậy không cô? Không, cô nghĩ không có bao giờ như thế, bởi vì cô chú hồi xưa khổ lắm, rồi nghèo lắm, đi hết làm thuê làm mướn, không thiếu cái kiểu gì để về nuôi các con ấy, thì cứ đi có bận thì đi 1-2 tháng, có lúc đi làm thuê, lúc thì đi buôn bán, ôi đủ nghề, không thiếu, đi đào đá đào đất đủ nghề đấy chứ, nuôi các con thôi. Thì bà nội cũng nghèo ở nhà thì bà đi buôn thúng bán bẹt ấy thì có được bao nhiêu, ở quê mà ruộng rẫy thì không có. Bà nó ở bà nội. Bà nội ở cũng cái nhà Hải đây này. Là hai anh em ở với bà nội. Thế còn vợ tôi với bà này lên Đại Từ. Thế là làm ở đấy. Thế thì khi làm ở đấy thì tôi bắt đầu là Hải đó bảo bố phải làng mất rồi. Thì về nghe thấy cái tin này từ bấy giờ là hàng bao năm nay cô nó khóc, cái mắt cô nó kéo gườm như thế đấy chứ trước có thế đâu. Thì đúng là nhờ là mình ăn ở hiền lành ấy, nhờ bề trên ban phước cho đến ngày nay mới lại gặp được con ấy, cô mừng lắm, mừng không biết nói thế nào hết đi. Năm nay là 37 năm rồi. Sau 3 ngày sau cô về nhà là thấy tin như thế, nhưng mà đi tìm đâu có thấy. Từ bấy giờ đi cũng đi tìm nhiều lắm nhưng mà chẳng bao giờ gặp lại con hết. Thì là cô thương nhất là nó phải sống tự lập từ 5 năm tuổi đến giờ. Thế còn những các anh các chị ở đây, với các em ở đây thì lúc nào bên cô lo cho đầy đủ, không thiếu cái gì hết, cô làm lo hết. Nhưng mà cô thương nhất là nó mới có 5 tuổi mà nó phải đi tự lo đến cuộc sống, đi gửi thân và làm con nuôi người ta, cô thương nhất.
gặp đi đây này. Đấy. Bố ơi, con 5 giờ con mới gặp được bố. Mẹ ơi, con ơi. Con càng thương mẹ nhiều hơn. Nhưng chưa hề có cuộc chia ly, lại cho nhau người thân ruột thịt, lại cho nhau tháng ngày đã mất. Giây phút cuối cùng con muốn cầu mẹ. Mấy tuổi rồi em cũng nặng và em vẫn còn nhớ như chưa hề có cuộc chia ly, con đường đi vẫn có lối về, con đường đi vẫn còn xa lắm. Đến khi nào, đến bao giờ không còn những cảnh chia ly. Em rồi em mới còn nhớ như nó rõ ràng là chỉ có thằng gái em một mình. Như trời. Thưa quý vị, vâng, sau chương trình hôm nay thì cũng như là thường lệ chúng tôi sẽ làm một số cái giấy xác nhận gửi cho công an địa phương để theo yêu cầu của người tìm được là lấy lại được cái danh tính, cái danh tính của mình, lấy cái nhân thân của mình. Trong trường hợp của A Nhia thì bây giờ là A Nhia có giấy rồi nhé. Vậy là sau Tết mình sẽ đi làm nhé, đến bưu điện làm để mà có được chứng minh nhân dân lấy lại cái tên là Phùng A Sầu. Rồi bây giờ bố và em là chỉ cần tình cảm của em thôi đó. Rồi chúc mừng gia đình. Và thưa quý vị hãy nhớ rằng là chúng ta hoàn toàn có thể làm lại cái giấy tờ tùy thân và sử dụng một loạt các dịch vụ công cộng khác tại 14.000 điểm giao dịch của Bưu điện Việt Nam thưa quý vị. Xin chân thành cảm ơn Bưu điện Việt Nam, tổng công ty phân bón Sông Danh, thép Bobina, Vietset và những người đang đồng hành với Như Trẻ của cuộc chia ly để giúp đoàn tụ những đôi người thân ngày hôm nay. Thưa quý vị, Như Trẻ của cuộc chia ly số 115 với chủ đề sống cậy tình người. Quý vị có thể xem lại trên trang web của chương trình hãy lên tiếng.vn và kênh YouTube Như Trẻ của cuộc chia ly. Bắt đầu từ đêm nay, chương trình sẽ phát lại vào ngày 28 Tết lúc 14 giờ trên VTV1 và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào ngày 3 tháng 3 năm 2018 với Như Trẻ của cuộc chia ly số 116 thưa quý vị. Xin chúc mừng năm mới ạ. Chúc mừng năm mới. Cảm ơn chị.